Mình đã thử rất nhiều công thức sữa hạt và đây là công thức mà con mình thích nhất. Mẹ có biết chỉ cần cho 50g bí đỏ, 100g hạt sen đã hấp chín cùng với 80g hạt điều đã rang thơm, thêm vào 1 lít nước sôi để nguội, cho tất cả vào máy xay thật mịn. Với máy làm sữa hạt thì mình sẽ sử dụng chức năng sữa không nấu vì tất cả các nguyên liệu đều đã chín rồi. Sử dụng quả trà là để tạo ngọt tự nhiên. Nếu mẹ không muốn thêm đường muối, vậy là ta đã có một bình sữa hạt sánh mịn thơm ngậy. Không có đường muối nên bé từ 6 tháng tuổi là đã có thể sử dụng được rồi, và sử dụng thay cho một cữ sữa. Sữa hạt thơm ngậy và có vị ngọt nhẹ tự nhiên từ quả trà là và bí đỏ. Uống lạnh thì mát dịu đã khát, uống nóng thì béo béo ngậy ngậy. Nói chung là rất giàu dinh dưỡng. Mong thử làm cho cả gia đình uống nha.